Hello and welcome to another writing video by Johnny. So in this video, I will be showing you Cambridge practice test number 17, test 2. This is writing test 1 academic. So this test 1 seems quite easy. However, there is something that is different from normal test 1. So basically, I'll tell you later, okay? Cái video này mình sẽ làm cái bài Writing Test 1 Academic của test số 2 trong cuốn Cam 17 mới nhất. Và cái bài này nó hơi bị khác biệt so với những bài khác một chút xíu các bạn. Mình sẽ giải thích là tại sao. Now let's look at the essay title. The table and charts below. So one table and two charts. Một cái bảng và hai cái biểu đồ. Give information on the police budget for 2017 and 2018 in one area of Britain. Cái bảng và hai cái biểu đồ này, bên dưới này nó cho thông tin về cái ngân sách của cảnh sát vào năm 2017 và 2018 ở một cái khu vực ở nước Anh. So basically, you have to be careful with the grammar you use. Of course, whenever you mention something that happened in the past, you have to use past tense. Cho nên cái bài này nó nói về 2017, 18 là trong quá khứ rồi. Cho nên cái gì mà liên quan đến quá khứ thì các bạn phải dùng từ quá khứ nha các bạn. Okay, the table shows where the money came from and the chart show how it was distributed. Cái bảng này thì nó chỉ ra được là cái tiền đến từ đâu, cái nguồn tiền đến từ đâu. Và hai cái biểu đồ này nó show được là cái nguồn tiền đó nó được phân phối như thế nào. So basically how the money was spent is this one. And so police budget, and you have to look at the units here. It's in million pounds. Cái đơn vị ở đây nó chính là hàng triệu pounds, hàng triệu bảng Anh á. British pounds, million British pounds. And the sources here, you can see it's national government. Cái nguồn tiền đến từ đâu? Từ chính quyền quốc gia, chính quyền trung ương á, chính quyền quốc gia. Local taxes, từ những cái thuế ở địa phương. And other sources, for example, grants. Và những cái nguồn khác, ví dụ như là tiền tài trợ, tiền grants chẳng hạn. And the total is this one. And this is how the money was spent. So you can see it's divided into three categories. Cái cách mà cái tiền được chi tiêu thì nó chia làm 3 hạng mục nhỏ, đó chính là building and transport is the black one here. Cái màu đen này chính là cái chia cho các tòa nhà và chuyện đi lại, phương tiện đi lại đó. The gray one here is salaries for officers and staff. Cái màu xám này là tiền lương dành cho nhân viên và cho những sĩ quan cảnh sát. You have to be careful that the word staff is uncountable, okay? So if you want to count it, you have to use member of staff, or you can use the word employee, which is countable. Các bạn để ý cái chữ staff, cái chữ nhân viên này nó không đếm được nha. Cho nên bắt buộc các bạn phải muốn đếm nó phải dùng là member of staff, thì cái từ member đếm được. Hoặc là dùng chữ employee, nhân viên thì là chữ nhân viên, cái chữ employee nó đếm được nhưng mà chữ staff không đếm được nha. Cái chữ staff mà trong từ điển các bạn tra được là đếm được, nó có nghĩa là cái cây gậy. Okay, so the white one here for technology. Cái số màu trắng này là chi tiền cho công nghệ, mua đồ mới, mua đồ công nghệ đó. So as you can see, okay, so first of all, you need to analyze what the essay title gives you. Đầu tiên là mình phải phân tích là cái đề bài nó cho mình cái gì đã. So both of them give information on the police budget for the 2 years, 2017 and 18. Cả hai cái bảng và hai cái biểu đồ bánh này nó đều nói về cái ngân sách của cảnh sát cho hai năm 2017 và 2018. Đúng không các bạn? That's the common thing between them. Đó là cái mà chung giữa hai chúng. But then, what's the difference between them? Và cái khác biệt của giữa hai cái này là cái gì? The table show where the money come from. So the origin of that money. Where the money originates from. Where the money originated from. Cái bảng này nó nói về cái nguồn tiền đến từ đâu, tức là cái nguồn gốc cái tiền đó từ đâu. And the pie charts show how it was distributed. So like how the money was spent.
Cái biểu đồ bánh này nó nói về là cái tiền nó được phân phối như thế nào, rót cho cái nguồn gì, tức là tiền nó được xài như thế nào á. So that's the difference between them. Where the money come from and how it was spent. You have to understand it clearly like that. Các bạn phải hiểu cái đề như vậy. And then look closely at the numbers. What can you see? Nhìn kỹ vào mấy con số, các bạn sẽ thấy được là okay, the difference between this test one and other kind of test one, charts with salary and things like that, is that the numbers look very, very close to each other. So they are very similar. Các bạn có thấy được một cái sự khác biệt lớn giữa cái bài này với những cái bài khác, đó là bài test one khác mà nói về con số á, đó là những con số này nó rất là giống nhau, nó khác nhau không có nhiều lắm. Vậy thì mình xử nó như thế nào? So basically, how can we solve it? How can we do it when the number look very close to each other? Most of them look very close to each other. You can see this number. Đó, hai số này nhìn rất là giống nhau nè. Cái số này khác nhau có khoảng 10% thôi. This one and this one, the difference is like 10%. And this one, very, very close. Even this number and this number is actually very, very close to each other either. Very close to each other actually. And the only difference here, okay, 17 is the same here. Cái này cũng giống nhau là 17 nè. The only difference here is the spending on technology and the salary. Cái điểm khác biệt duy nhất trong cái bài này đó là cái chỗ này 8%, cái chỗ mà technology và building và cái salary này. Và cái chỗ local taxes là thôi. So the local taxes, the difference here. Technology, salary. Those are the only three main difference. Có 3 cái điểm khác biệt duy nhất đó thôi. Phần đông còn lại là nó giống nhau. But the rest is similar. So how can we solve this? So basically, task one asks you to summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. And remember, you need to compare, but when you compare, you do not necessarily just compare the differences. When you compare, you can compare the similarity as well. Cái task one nó luôn luôn hỏi các bạn là tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và so sánh những chỗ nào có liên quan. Nhưng mà các bạn phải hiểu một điều, đó là nếu mà các bạn so sánh á, thì không có nhất thiết, not necessarily, không có nhất thiết là phải so sánh những cái gì mà khác nhau. Mình hoàn toàn có thể so sánh những cái giống nhau luôn nha, miễn sao nó có liên quan. You can compare the thing that is similar as long as it's relevant. So with that in mind, we can go on and do the opening. Bây giờ viết cái phần mà mở bài này. So let me just make it a bit bigger so you can see it easier. Now, so mở bài sẽ viết lại đề bài bằng một cách khác. So in the opening, we will try to rewrite the essay title, but I will use passive voice and I will use also paraphrasing. Mình sẽ dùng thể bị động và mình cũng sẽ viết lại cái đề bài bằng cách paraphrase, dùng từ khác. So, information on the police budget for this one and this one in Britain is the object of this first sentence. So, we'll put it as a new subject of the passive voice. Cái chỗ mà information on police budget cho 2017-18 ở một khu vực ở Britain, nó là cái tân ngữ, cái object của cái câu đầu tiên. Mình sẽ biến nó thành chủ ngữ mới trong cái trong cái câu thể bị động này. So, information on the police budget for the 2 years of 2017 and 2018. Why this one is so tiny? Okay, 12. In one area, I can change to region. Cái chữ area biến thành chữ region đi. In one Britain is, of course, you can use the word British as well here, or English. In one English region. So information, you can change it to the word data, biến thành chữ data cũng được. Data on the police budget. You remember, you do not have to change everything, okay? Some words you can just keep it, no problem, as long as there's not a lot of repetition. Miễn sao là đừng có lặp đi lặp lại quá nhiều, cho nên mình có thể thay đổi vài chữ này cũng được. Không cần phải thay hết đâu. Okay, data on police budget for 2 years, for the 2 years of. Cái chỗ này là có giờ, tại sao nó xác định mạo từ xác định? Tại vì mình nói rõ là năm gì luôn.
Here we also already mentioned like what year particularly, so that's why I use the, which is a definite article here. Mạo từ xác định the, tại vì mình nói rõ 2 năm gì ra luôn, nó xác định mà. In one English regions are given. We don't need to say given on the table and charts, because passive voice, you do not care about who did the action or who's responsible for the action. So you do not need to mention are given on the table and the charts. Cái thể bị động á, nó sẽ ẩn đi cái chủ ngữ cũ. Nó giống như là nó ẩn đi ai là đối tượng thực hiện hành động rồi đó. Cho nên mình không có cần thiết phải nêu ra là nó được given ở đâu, trên cái bảng hay là trên cái gì. Okay, are given. And then the table show where the money come from and the chart show how it was distributed. So of course the money come from, it's basically the origin. Cái nơi mà tiền nó đến tức là cái nguồn gốc, the origin of the origin and how it was distributed. So the origin and the distribution, nó dùng cái dạng danh từ nó, you can use the noun form. The origin and the distribution of the money. You can just say the money, no problem. The origin and distribution and the distribution. Sorry, the origin and the distribution of the money. Hai cái là số nhiều, so plural. Are shown, dùng động từ thay bị động. Are shown on the respective table and pie charts. Cái nguồn gốc và cái sự mà phân bổ của cái tiền đó được show ra trên cái bảng và hai cái biểu đồ bánh tương xứng. Respective is an adjective here. If you don't want to use an adjective here, you can put respectively at the end with a comma. Nếu mà các bạn không muốn xài cái chữ respective như tính từ ở đây, thì mình có thể để nó ở cuối và dấu phẩy, xong rồi respective cũng được. Nhưng mà respectively nha, phải có dấu phẩy này. You can put it back here, no problem. Tương xứng, tại vì sao? Trong cái văn tiếng Anh á, các bạn không thể nào mà cứ coi như người ta sẽ hiểu. Mình nêu ra the origin nè, distribution nè, xong rồi tương xứng cái table, cái pie chart, mình không thể nào coi người ta sẽ hiểu nó theo cái thứ tự đó được. Lỡ đâu theo thứ tự này thì sao? Đúng không? Cho nên mình phải nêu ra là tương xứng, người ta mới hiểu được là cái origin là cái table, xong rồi cái distribution of the money là cái pie chart. So in English logic of an essay, you cannot assume that people will understand that the origin is given on a table and the distribution on the pie charts. You have to use the word respective or respectively in this case to show it. The origin and distribution of money are shown on the table and the pie chart respectively. Okay, and now the overall part. Bây giờ là cái phần nhìn chung nè. Nhìn chung, nhìn riêng, nó có cái nhìn chung, nó có cái gì nè. So in general, nhìn chung thì sao? Có thể là hồi nãy mình đã phân tích rồi, mà thấy rất là nhiều cái nó giống nhau. So in general, you can see that a lot of things was very similar to each other before, right? So we can write that, of course. Mình đương nhiên có thể ghi là những cái nhìn giống nhau được. So in general, there was no large difference. Đã không có một cái sự khác biệt lớn. In general, there was no large difference. In the budget, you don't have to repeat the word police budget because you already mentioned police budget in here. So you mentioned the budget here, people understand it's police budget. Cái chỗ này mình không có cần phải lặp lại chữ police budget, tại vì ngay mở bài mình đã nói chữ police budget rồi. Cho nên chỗ này mình chỉ cần điền chữ budget là người ta tự hiểu, người ta sẽ hiểu thôi. In general, there's no large difference in the budget.
Nhìn chung không có sự khác biệt về budget đâu. There's no large difference in budget. But you can see here the difference is basically much more money is spent on technology and salary, okay? Okay, so as I said before, there's no large difference in the budget, and for how many money was spent, basically it's very similar. So the only difference is here. You can see technology is almost like 2 times double, and that is a large difference. The only large difference that I can see in this pie chart, in these two pie charts. However, for salary, it's like 75 to 69. It's like just a drop, very little drop. So I think you can mention the difference of like technology is the main thing here. Nhìn vào đây thì mình có thể thấy rõ ràng là cái budget đó thực sự nó không có gì khác luôn á. Nó chỉ khác, nó chỉ có này là tăng lên khoảng 10% nè. Nhưng mà cái lớn nhất ở đây á, chính là cái 8% là lên 14%, tức là đã tăng gần gấp đôi luôn. Cho nên mình mới nên nêu cái điều này. Còn cái 75 lên cái 69 á, số 69 á, là nó giảm quá nhiều đó. Cho nên là mình nghĩ là nên nêu cái chỗ technology này. I think we should mention technology. There was no large difference in budget. Or there was no large difference in budget and the allocation of fundings and the financial and the allocation of and its allocation. Đã không có một sự khác biệt lớn về cái ngân sách và sự phân bổ của nó, and its allocation. With an exception of technology. With an exception of technology. With an exception of technology, which increase sharply. Nhìn chung đã không có một sự khác biệt lớn, nào về cái budget và cái sự phân bổ của nó, tức là tiền được chia như thế nào á. Allocation means how money was spent. Phải với một cái sự ngoại lệ của cái technology, phải mà nó gia tăng một cách mạnh. So here I provide an extra information, like what does it mean exception technology. I try to explain it in more details, but this one is like extra information, so I put it in an indefinite relative clause with a comma here. Cái chỗ này là cái chuyện mà nó tăng một cách mạnh á, nó là một cái thông tin phụ thêm để giải thích tại sao đây là một cái ngoại lệ của technology. Nó là một cái thông tin phụ thêm, cho nên mình sẽ cho vào một cái mệnh đề quan hệ không xác định, và nó phải có dấu phẩy đây. Which increase sharply. Okay, now let's go on to details now. So this one is 57 words, 57 chữ rồi đó. So first of all, let's we can describe the total amount of budget, and in 2 years the national government budget is like almost more than half. It's more than half of the total. This one is almost the same. You can mention the percentage of the sources that the police received the money from. Các bạn có thể nêu lên cái tỷ lệ phần trăm của những cái nguồn này, tức là cái nguồn national government là chiếm khoảng hơn 50%, khoảng 60 á, này khoảng 60 á. This is about 60%. Local taxes about say 30%. Cái local taxes khoảng 30%, còn national government là khoảng 60%. Other sources thì cỡ khoảng 10%, something like that. Mình có thể nêu lên cái tỷ lệ phần trăm đó và nó không có vẻ gì thay đổi lắm. Mình có thể nói là điều đó. You can talk about like the percent chance, the percentage differences. So because local taxes increase like about 10 million, that's why the total increase by that nearly the same amount, you know. So the main the differences
of the total is caused by local taxes increase, but the other one just the same. So I can just say that for the three sources of budget cho ba cái nguồn mà ngân sách thì sao? For the three sources of budget, national. So when you mention the name of a category, you should put it in an inverted comma. Cái dấu phẩy ngược này nè là cái dấu phẩy để mà mình nêu lên cái tên của cái hạng mục nào đó. Các bạn đừng có dùng sai nha, đừng có dùng dấu hai nháy là cái dấu quotation nha. Cách dấu trích dẫn là cái dấu quotation này là sai nha. Mình phải dùng đúng cái dấu nha. Cái dấu này là trích dẫn lời. This is for quotation when you want to quote a word at someone. You have to use inverted comma in this case, okay? Phải dùng dấu phẩy ngược này để nêu lên cái tên của cái hạng mục mới đúng. So national government seems to national government seems to national government took roughly 60% of the total, because you don't have to say the total of budget, because here you also mentioned you already mentioned sources of budget already. So you just say the total, people understand that's the total of budget. Cho nên mình đã nêu chữ budget ở đây rồi, cho nên là nó tốn xấp xỉ 60% của cái tổng, người ta biết là tổng gì, tổng của ngân sách. Took roughly 60% of the total for both years, cho cả hai năm luôn. While, trong khi làm sao? While local taxes and other sources accounted for. Đây là quá khứ, nó là quá khứ cho các bạn, cho nên nó nằm trong hai cái năm trong quá khứ, cho nên mình nên điền vào quá khứ hết thì quá khứ hết, because you are talking about the past now. So from here I would advise using the right tense, which is past tense here. While local taxes and other sources accounted for, this one it's about it's less than 33, actually it's 30%, account for 30%, approximately, chỉ xấp xỉ thôi nha, mình không có chắc chắn con số đâu nha. Accounted for approximately 30%, and other sources is like a tenth. This is a bit more than 10%. Cái số 38 so với lại 304 là nó hơi hơn số 10% chút xíu. And 12%, let's just say 12%, nói 12 đi. And then remember when you mention two things and then two numbers like this, you need to use respectively or respective. Remember, khi mình nêu ra hai thứ trước này và kèm hai con số đi kèm thì để nó nói theo cái trật tự đúng của nó, mình phải dùng chữ respectively hoặc là dùng tính từ respective. However, here already used the word respective, so maybe here I should use respective here, as shown on the respective table and pie chart. Chỗ này mình đổi cái dạng này, tính từ này và adverb đi. Or maybe I just put it here so it sounds more clear. Mình để chỗ này cho nó rõ ràng hơn, mình đang nói về 2 năm. If you put it here, it's clearer that we're talking about both years, you know. Let's just say about the three sources of budget for both years. Okay. Cái cấu trúc mà trong khi cái gì đó có thể dùng để mà so sánh hai bên. So the structure of while something can be used to compare to the different things, you know, at the same time. Okay. So
I will provide one thing. However, the change in the total amount of budget seems to be caused by a 10% increase in local taxes, right? That's the main thing. Tuy nhiên cái tổng ngân sách này nó gia tăng á, có vẻ bị gây ra phần đông là bởi vì cái local taxes này nó tăng. Okay, however, the little change in the total appears to, cái chỗ này appears là số, là phải dùng hiện tại đơn, tại vì mình đang phân tích nó có vẻ như là như vậy đối với mình ở hiện tại. So basically the little change in total appears to me right now is in present tense. However, the little change in total appears to be caused by a 10% increase, danh từ increase, by a 10% increase in the amount of taxes paid by locals. Tuy nhiên, cái sự thay đổi nhỏ về cái tổng có vẻ như được gây ra bởi một sự gia tăng 10% trong cái lượng những cái thuế mà được trả bởi những người dân địa phương. Cái lượng những cái thuế được trả bởi dân địa phương chính là cái local taxes. So the amount of taxes paid by local is the same as the local taxes. Just say it in a different way. Mình nói cách khác thôi, cho nó có nghe có vẻ nó khác biệt chút xíu. So when you mentioned a 10% increase, this is a comparison. Nếu mà các bạn nêu ra được một cái sự gia tăng gì đó 10%, mình sẽ nói về cái sự so sánh, một cái sự so sánh tăng giảm. So and here, basically this first sentence you mentioned the percentage out. So maybe we can use these numbers for our advantage somehow. Mình có thể dùng những cái con số ở cái dòng đầu tiên này giống như kiểu mình liệt kê số liệu ra thôi, nhưng mà dòng thứ hai phải so sánh chẳng hạn. Like we can do that. Like first sentence, like listing out the numbers. The second sentence, we can use comparison somehow. Okay, let's see now. This is like 110 already. 110 chữ rồi đó. Now we can talk about how the money was spent, I guess. So when you mention the percentage change from this number to this number, it already is a comparison. Cái số khi mà các bạn lấy con số này bạn chia này ra là con số phần trăm á, thì nó là một cái sự so sánh rồi. This is already a comparison, like 6%, 30%, 12%. This is already like a comparison because you did not just list it out like the number, the raw number. Bởi vì các bạn đâu có nói thẳng cái mấy con số này đâu. Mình đưa ra phần trăm làm phân tích rồi. Now let's see what else we can say about it. We can also mention like the differences in number of times between like the different categories. Mình có thể nói về cái sự thay đổi, sự khác biệt phần trăm hoặc là số lần giữa những cái tỷ lệ, những cái này nữa. So for example, this one is the same, but 91 and then 102, that's quite a lot. So this one and this one, it's like you take the calculator out, and 91.2 divided by 38 is actually 2.4 times, right? Cái 91.2 chia cho 38 là 2.4 lần. And how about 102.3 divided by 38.5? How much is that? It's 2.6. Yeah, but it's nearly the same, isn't it? So there are not many things like 2.4, 2.6, like not that much, right? 2.4 lần và 2.6 lần cũng chẳng có gì nhiều. Okay, so how about here? I think we have to go to the pie chart now. As for the distribution of budget,
khi mà liên quan đến cái sự phân bổ của cái nguồn tài chính của cái ngân sách. As for the distribution of budget, we can say thing that looks similar, which is the money was spent on building and transport. So we can say that building and transport. But now, I don't want to use the name of the category again. Bây giờ mình không muốn xài cái tên của cái hạng mục nữa, mình có thể viết một cách khác. As for distribution of budgets, buildings and transport received, những cái tòa nhà và cái chuyện mà đi lại á, nó nhận được bao nhiêu trong quá khứ. So this is received in the past. So I did not want to mention about like the name of the category like this. Mình không muốn xài cái kiểu mà nó nêu tên hạng mục như thế này nữa, mà mình dùng theo cái nghĩa giống như là những tòa nhà và cái chuyện đi lại nó nhận được nhiêu tiền luôn, chứ không phải là cái tên hạng mục đó nó đóng bao nhiêu phần trăm chẳng hạn. As for the distribution of the budget, building and transport received a similar figure, một con số giống nhau, a similar figure of 17% for you can mention a name here again, no? For both years or for 2 consecutive years. Hai cái năm này 2007, 2017, 2018 là 2 năm kế bên cạnh nhau, kế tiếp nhau, mình có thể gì là 2 năm tiếp theo của nhau. Two consecutive years, basically for 2017 and 2018, you know. So you don't have to repeat the word for both years again in this way. Bằng cách là mình không phải lặp lại cái for both years nữa. Receive a similar figure of 17% for 2 consecutive years. On the contrary, mình đang nói là bây giờ ngược lại thì có cái tăng, có cái giảm, có cái không tăng không giảm. So here I mentioned like something that doesn't change. So now I will mention something that changes. So this is on the contrary. Đây là cái điều đối nghịch lại. Cái không tăng không giảm nè, xong bây giờ nói cái tăng cái giảm nè. On the contrary, police officer. So officers, I can say police officer. Of course, this is police budget. So of course, officers mean police officers. Cái này nó đương nhiên nó nói về cái ngân sách dành cho cảnh sát, cho nên đương nhiên là officer đây là kỹ sĩ quan cảnh sát rồi. On the contrary, police officers and staff, you can expand it to members of staff. Remember, members countable. Nhớ nha, mà có thể mở rộng ra bằng cách dùng cái chữ members of staff, nhưng mà member đếm được, staff không đếm được nha. Police officers and a member of staff appears to, nhớ cái chữ appears không? Hoặc là seems to, nó là dường như, có vẻ như đối với chúng ta bây giờ thôi, cho nên là phải hiện tại. This one appears for us in the present. So you have to use present simple here. A member of staff seem to be paid. Những người sĩ quan cảnh sát và những nhân viên dường như được trả lương thấp hơn. Nhưng mà cái này không thật sự là thấp hơn đâu nha. Tại vì cái tiền được dành cho cái hạng mục này nó nhỏ hơn, nó giảm. Nhưng mà cái total nó vẫn tăng lên nè. Cái total thì nó tăng, nhưng mà cái số tiền trả cho salary cho officer and staff có vẻ giảm. Oh, you can say that. You can talk about the total number increases. Meanwhile, staff and officers get paid less. Seem to be paid 6% less, while the total amount of budget increased slightly. Ngược lại, những người sĩ quan cảnh sát và những nhân viên dường như được trả 6% ít hơn, trong khi tổng lượng mà cái ngân sách đó, nó gia tăng một cách chút xíu. Cái tổng lượng ngân sách thì nó gia tăng trong quá khứ, còn cái chuyện mà nó dường như gì đối với chúng ta là bây giờ là hiện tại. The total amount of budgets they increased in the past, yeah, but
what seems to us right now is the present. You have to be careful with the tense, okay? Phải cẩn thận cái thì sử dụng nha. Well, the total amount budget increased slightly as a result. So I'm trying to show a cause and result clause. A clause and result relationship here, because of course this is a percentage pie chart, so if something goes decreases, something has to go up. Cái chỗ này mình đưa ra một cái quan hệ nhân quả đi. Nếu mà bây giờ có một cái bánh như thế này thì nó chia ra thì là cái nào nó giảm thì đương nhiên phải có cái tăng lên rồi. As a result, mình đưa ra một quan hệ nhân quả đi. As a result, a twofold increase or a twofold increase can be observed. We observe this one in the present. Chúng ta quan sát cái này trong hiện tại. A twofold increase can be observed for the category of technology. Actually, it's nearly twofold, not exactly twofold. A nearly twofold increase. Cái này nó không có rõ ràng lắm hai lần, nó chỉ gần thôi. A nearly twofold increase can be observed for the category of technology. And see how much we have here. 167, which is perfect. Các bạn thấy không? Nguyên cái đống này mình nói vừa đủ là 167 chữ, là cái độ dài mà gọi là perfect luôn á, hoàn mỹ luôn á. Okay, as for this. Okay, I think that's it. Cho nên các bạn, khi mà các bạn viết bài á, các bạn nên nhắm đến cái chuyện là câu này, câu trước, câu sau nó nên có cái sự liên hệ về logic rõ ràng thì người ta đọc người ta sẽ hiểu tốt hơn. Ngoài ra thì mấy cái này á thì mình nên suy nghĩ viết theo cái kiểu mà mình so sánh hơn là mình liệt kê số liệu nha mọi người, và nên tránh lặp đi lặp lại cùng một cái cách nào nó nhàm chán. Okay, so when you write a task 1 like this, just remember 3 things. First of all, try to vary the sentence structures. Don't use the same words. Try to use different ones. Try to vary it. The second thing is that you need to show the connection between like the sentences. What is the function of each sentence? What does it do? Nêu ra cái chức năng của từng câu, nó làm cái nhiệm vụ gì với nhau. So the third thing, I forgot what I just said. Từ cái thứ ba mình lại quên mình nói cái gì rồi. I forgot what I was saying. Anyway, don't worry about it. So this is just an easy one. You don't even need to mention any million pounds whatsoever because I changed that to percentage already. Cái bài này mình không cần nêu lên million pounds gì hết luôn, hàng triệu bảng gì hết, tại vì nó biến mấy cái số này thành phần trăm với nhau rồi nha các bạn. Cho nên cái này chỉ là một trong những cái cách để mình tiếp cận thôi. Một cái bài viết thì đương nhiên sẽ có rất là nhiều cách để tiếp cận, nhưng mà mình đưa ra một cái bài này mẫu và mình hướng dẫn các bạn như vậy thôi. So for writing there are many ways to approach it, but this is just one of the many ways, okay? As long as you mention all the main points and the people when they read it they can understand, then it's good. I think this essay should receive about band 7.5. I think so. Mình nghĩ cái bài này chắc mình viết cũng có khoảng 7.5 I think, because first of all the sentence structures varies and I do not repeat words and it seems to read quite easily and there is some sense of style. Yes, cái bài này mình nghĩ được 7.5 tại vì nó có một số phong cách và cái câu cú mình vary, mình biến thiên các dạng khác nhau, mình không có lặp lại mấy, và cái lúc mà đọc thì người ta sẽ dễ hiểu. Ok, mình nghĩ là vậy. Okay, so that's all. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn.
nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.